泰國。Fahoca sẽ dịch tới Simla. Những điều hay ho ở đất nước Thái Lan phần 1. Khu chợ máu mặt nhất trên đất Thái. Chào mừng cô chú anh chị các bạn đã tiếp tục xe dịch cùng với Fahoca. Và bây giờ thì mình đang đi tới một cái khu chợ và đây chính là khu chợ rất là nổi tiếng ở Thái Lan có tên là Bắc Long, cách Bangkok khoảng 80 cây số mà đi trong vòng 2 tiếng. Nhưng mà cái tới đây không phải là để đi chợ mua đồ mà cùng với những khách du lịch ở đây để mà chờ một cái đoàn tàu đang đi tới. Cảnh sát thì đang phân luồng giao thông cũng như là đảm bảo an toàn cho du khách. Bây giờ thì mình sẽ đi sâu vào bên trong để mà có thể quan sát cái đoàn tàu này dễ dàng hơn nha. Chỗ này được liệt kê là một trong những khu chợ nguy hiểm nhất trên thế giới. Mở sạp ra để mà tàu tới nha, tàu sắp tới rồi nha. Mọi người tới đây thì phải canh đúng giờ thì tàu mới tới chứ không phải giờ nào cũng có đâu. Người đi tàu thì không có nhiều, mà người coi tàu thì còn nhiều hơn là người trên tàu nữa. Giờ mà Thái Lan cũng biến thành một cái điểm du lịch hay ha, thu hút lắm luôn. Bên mình cái đường ray, cà phê đường ray bị cấm rồi phải không? Còn trong đây thì khu chợ như nè, sắc cháy gì mình vẫn cho hoạt động nè. Đây là một khu chợ đường ray rất là đặc biệt, đặc trưng ở Bangkok, Thái Lan, cách Bangkok khoảng 2 tiếng đi xe. Tới đây thì đúng giờ thì sẽ có tàu chạy và mọi người sẽ mở ra. Sau khi tàu chạy qua thì người ta sẽ dọn hàng ra lại ngược lại. Tàu này cũng chạy chậm mà nó không có chạy nhanh nên không có nguy hiểm. Chạy đủ thời gian để mà chợ mà dời đồ vô. Có người bảo vệ an toàn cho mình nữa nè. An ninh, nắng gần chết luôn. Ôi chưa thấy đoàn tàu nào mà du khách đón chờ như đoàn tàu ở đây luôn. Kìa tới kìa. Kìa dọn nó kìa. Trời ơi, dọn dữ rồi kìa, chết rồi. Được đúng cái khu chợ chút xíu vậy thôi đúng không? Nguyên cái đường ray. Ôi chậm lắm luôn á. Ồ, trời chậm nó sẽ đạp nữa. Quá sát luôn. Trời ơi, quá trời sát luôn rồi. Đây là một trong những đoàn tàu nguy hiểm nè, sát cháy luôn. Du khách chỗ này cũng có nữa nè. Trời ơi, vui dữ vậy trời. Người toàn là du khách chào nhau, chứ có thấy người địa phương đi đâu. Leo lên tàu luôn. Rồi xong rồi kìa, sao dời lại kìa. Xong rồi kìa, dời lại kìa, tàu. Rồi xong rồi đó. Kìa, bưng ra lại kìa, bưng ra kìa. Bưng đây nè, bưng ra kìa. Giống như công an tới mà chạy, công an đi xong cái dọn đồ ra lại vậy đó. Vui ha. Kìa, kéo ra nữa rồi kìa. Một khu chợ rất là ngắn, bằng cách thu hút du lịch bằng đoàn tàu này thôi mà du khách tới đây rất đông để mà chứng kiến đoàn tàu chạy ngang. Sát cháy bà chạy luôn, trời ơi cái đường nhỏ xíu chen lắng nhau mà đi. Nhờ vậy mà du khách tới đây mới đông á. Đây là một trong những điều thú vị, đặc trưng, độc đáo chỉ có ở Thái Lan. Ok, look at me. Hey, Anh ấy đây tới nhà ga luôn rồi nè. Mọi người nhớ tới trạm Maclon nha. Ở đây khu chợ này nhộn nhịp vui ghê trời. Sao vui không? Chạy giặt thấy bà luôn. Đuổi thôi. Chính khu chợ đường sắt này đã tạo nên một dấu ấn độc đáo của du lịch Thái Lan. Bây giờ chúng ta hãy di chuyển tới nơi hay ho tiếp theo. Menak, vong nữ hiển linh. Chuyện kỳ lạ, độc đáo ở Thái Lan. Ngôi chùa chứa linh hồn của một hồn ma. วัดมหาบุตร
Wat Mahabut đây là ngôi chùa Wat Mahabut. Ngôi chùa này cực kỳ nổi tiếng bởi vì trong đây chứa linh hồn của một người phụ nữ gọi là một cái dông rất là nổi tiếng. Dông này nghe nói rất là linh. Bởi vậy mà mọi người thấy ở đó, dọc theo con đường đi vào chùa thì người ta bán rất là nhiều những cái đồ cúng dành cho hồn ma này. Đây là một hồn ma nữ tồn tại vào thế kỷ thứ 19, chuyện kể rất là linh thiêng. Bây giờ chúng ta hãy vào trong để xem ngôi miếu thờ của cô. Nè, người ta bán quần áo như thế này không phải là trang phục để mướn chụp hình đâu nha, mà là đồ cúng. Mâng. Này đưa cho các vị sư. Còn đồ này menak hả? Mâng. Mâng. This menak. Còn cái đồ này để cúng nàng menak. 80 baht. 80 bạc. 80. 90. 300. 300 bạc. Cái này có đồ nít nữa nè. Thường là người ta sẽ cúng chung một bộ, một cặp như vậy. Một bộ cho mẹ, một bộ cho con. Có đồ chơi nít nữa nè. Rồi có mỹ phẩm nữa nè. Mỹ phẩm và gội đầu, đồ trang điểm. Nguyên bộ nữ trang luôn. Mua bộ này vô cúng đây. 90. Đi vô chùa nha. Chùa này cũng rất là nổi tiếng, nhiều người Việt tới đây để mà cúng rồi cầu xin cô. Ôi, nóng quá. Đây vô. Chùa Wat Mahabut này nằm ở quận Prakanong, cách Bangkok, ngoại ô của Bangkok. Ở đây người ta đang làm nghi thức cúng cho các vị sư tăng. Thay vì đồ cúng thì người ta sẽ để ở đây. Còn ngôi miếu chứa linh hồn thì nằm ở ngoài sau. Câu chuyện ma có thiệt thì ở quận Prakanong này có một người phụ nữ rất là xinh đẹp, một người con gái. Người con gái này trong một cái gia đình vương giả rất là khá giả. Con gái này có tên là Menak và đem lòng yêu một chàng mắt. Nhưng mà chàng mắt này nhà rất là nghèo, không có được lòng cha của Menak. Bởi vậy mà gia đình đã ngăn cấm cô không có được qua lại với chàng mắt. Nhưng mà cuối cùng thì hai người vẫn đến được với nhau rồi mang thai. Trong lúc mà chàng mắt đi lính, đi quân đội, đi tổng quân thì ở nhà thì nàng lâm bồn và sinh hạ ra một cái đứa trẻ. Nhưng mà không có may là trong kỳ vượt cạn đó thì cả mẹ và con đều chết. Khi mà chàng mắt đi lính về thì hàng xóm đã nói là vợ của anh đã chết rồi, nhưng mà anh ta không có tin mà vẫn vào trong nhà rồi sống cùng với vợ và con của mình. Dù hàng xóm đã cảnh báo rất là nhiều là anh đang sống với một cái hồn ma. Sau khi quay trở về và sống với hồn ma như vậy thì mọi chuyện kỳ bí mới bắt đầu xảy ra trong căn nhà của cô. Theo như người dân Thái Lan và đặc biệt là người dân Bangkok kể thì đây mới chính xác là nhà của nàng Menak ngày xưa. Ở đây người ta có bán đồ để phóng sinh nữa nè. Tại sao mà dòng kênh này lại linh ứng như vậy? Người dân Thái Lan họ ra đây để cúng và mua đồ phóng sanh xuống. Bởi vì sau khi phát hiện vợ của mình là ma thì chàng mắt đã chạy đi trốn. Rồi không biết chỗ nào để trốn hết thì chàng mắt đã chạy trốn vô chùa Wat Mahabut. Bởi vì chùa thì mấy cái vong hồn không có chạy vô được. Vì quá yêu chàng mắt, nàng nắc đã chạy vào trong cái ngôi chùa này và bị một vị sư tăng thu phục rồi bỏ vào một cái bình. Và cái bình đó được quăng xuống con kênh dưới này. Bởi người ta nói đây cũng là một dòng kênh linh thiêng. Nhưng mà sau đó thì có một cái cặp vợ chồng của một người ngư dân, họ tới đây họ đánh cá đó, họ không biết là dưới này có một cái bình chứa vong hồn của nàng Menak đã thì họ đã lụm lên rồi mở ra, thế là vong hồn của nàng lại bị thoát ra một lần nữa và vẫn còn quanh quẩn ở trong ngôi chùa này. Từ bên ngoài con kênh Prakanong đi vào thì mọi người sẽ thấy ngôi miếu thờ hai mẹ con của nàng Menak. Đây theo người dân nói thì đây chính xác là nơi mà chôn cất hai mẹ con. Ở trong này thì mọi người sẽ thấy một bức tượng của một người phụ nữ với một cái đứa bé. Ở trong này thì mọi người thấy rất là nhiều những cái bức tranh, những cái bức họa của nàng Menak. Với người dân Thái Lan, đặc biệt là phụ nữ, khi mà có con hay là mang thai thì người ta sẽ tới đây để mà cầu xin được sinh đẻ dễ dàng và mẹ tròn con vuông. Đây mọi người thấy người ta rất là thành tâm. Nhiều người phụ nữ trẻ tới đây để cúng cho cô. Dòng linh này được xem là dòng mà rất là linh. Mọi người thấy ở đây có rất là nhiều mỹ phẩm rồi quần áo trang phục để mà cúng lên dòng linh của cô.
Bởi vì người dân Thái Lan tin rằng vong linh của cô vẫn còn lanh quẩn ở đây. Có bàn trang điểm nữa nè. Ở đây người ta đang dắt vàng lên người của cô. Trời ơi, người ta cúng nhiều đồ chơi cho em bé ghê luôn nè. Còn đây là trang sức của phụ nữ nha. Một điều kỳ lạ ở đây đó là có nhiều mèo đen ở xung quanh ngôi đền của bà Menak. Ở bên cạnh cái đền của nàng Menak có một cái cây rất là lạ, thân hình sần sù đen thù lùi, giống như là bị cháy gì đó, giống như là có sét đánh hay sao. Mà ở đây người ta sẽ xin số nè, người ta sẽ lấy vàng lá bôi lên đây rồi cà thành tâm thì một con số sẽ hiện lên đây. Ở những cái mảng đen như thế này. Cây này vẫn còn sống, thân hình đen vậy chứ ở trên vẫn còn lá trổ. Bởi vì người ta nói nơi này rất là tâm linh, cực kỳ tín ngưỡng. Tới đây để xin số nè, xin tài lộc, rồi xin cho mẹ tròn con vuông, xin đẻ dễ dàng, hoặc là cầu xin chuyện tình cảm nữa. Bởi vì nàng Nát là một người rất là yêu chồng. Với tín ngưỡng của người Thái Lan thì nhà nào mà có những cái thân cây tự nhiên bỗng nhiên một ngày ứa nhựa ra là cái cây đó rất là linh, có vong hồn ở trong đó. Đây mình xuống đây để xem một vòng con kênh này. Trời ơi, chưa thấy con kênh nào ở đâu mà cá nhiều vậy luôn á. Một cái điều mình thấy rất là hay ở Thái Lan này so với xứ mình đó là ở đây người ta phóng sanh xuống, nhưng mà ở khu vực nào mà phóng sanh hoặc là gần chùa chiền thì người ta không có chích điện, người ta không có bắt cá nha. Bởi vì mà cá ở đây nè, trời ơi, cá chai mà bự dã man luôn. Đàn đón trời ơi, đúng không hả? Trời ơi thiệt. Rồi đây ta mua bánh mì rồi ta mua thức ăn để cho cá ăn. Tại nhiều quá, trời ơi, mọi người coi rồi cá vậy đâu mà bự ghê luôn. Cá cha bự cái này mấy tấn luôn á. Thấy không? Quá trời khủng rồi. Ôi cá cha trắng đó nè. Không, người dân Thái Lan họ rất là thành tâm ha, không những thả phóng sanh xuống mà cứ lâu lâu phải quay về đây để làm mua thức ăn thải xuống cho cá phóng sanh ăn. Ông nóng làm gì ta? Nước ở đây chảy xiết ghê trời. Tập khuôn cả. Trời, cho cá bánh mì. Ôi ôi, cái gì vậy? Tự nhiên làm quợn lên. Nếu như mà mọi người có xem bộ phim rất là nổi tiếng của Thái Lan, Tình Người Duyên Ma, một trong những cái bộ phim kinh dị, phim ma ăn khách nhất của điện ảnh Thái Lan, thì sẽ biết tới nàng Nát này. Trong đó có diễn viên nổi tiếng Mario Odom. Tạm biệt nàng Nát, bây giờ mình sẽ đi coi một loài đang làm bá chủ ở thủ đô Bangkok. Loài thú gieo nổi khiếp vía cho cư dân. Độc lạ Thái Lan, loài bò sát khổng lồ chiếm lĩnh thành phố Bangkok. Đây không phải là vườn thú, đây không phải là sở thú nha. Tới Thái Lan thì mọi người sẽ thấy rất là nhiều một loài bò sát khổng lồ. Trời ơi, lần đầu tiên mình tới Thái Lan á, mình nhìn xuống mấy con kênh rồi đi vô công viên giống vậy nè, mà thấy mấy cái con kỳ đà hú hồn luôn á, nhìn nó bơi lội dưới xuồng á, dưới sông á, tưởng đâu là mấy con cá sấu không à. Nó trời ơi, sao cá sấu này nhiều như vậy? Ai về người dân ta nói này là kỳ đà nha. Mà kỳ đà bên này không ai bắt bởi vì nó sinh sôi nảy nở, cũng có nghiệp tốt, đầu thai vô xứ sở Thái Lan này không ai bắt ăn thịt. Chứ gặp xứ khác là không còn con, không còn bóng luôn. Nè, mọi người thấy hang an ổ ở trong cái kênh nè, toàn là hang của mấy con kỳ đà không á. Người Thái Lan gọi đây là hare. Mà nếu như một con hare cũng giống như là con tắc kè ở bên mình vậy đó, vào nhà ai thì nhà người đó sẽ quan điểm là trở nên khá giả, trở nên giàu có, bởi vậy người ta không có gây hại hay là xua đuổi con kỳ đà này. Mà bởi vậy khi mà tới Thái Lan thì mọi người đừng có hoảng sợ khi mà thấy những cái con kỳ đà khổng lồ này ha. Và với người Tây thì họ cảm thấy giống như là quái vật gì đó ở giữa thành phố. Làm sao có những cái con mà bự chà bá như vậy mà đi lại thoải mái trong thành phố như vậy. Mà mấy con này nhiều khi cũng gây tắc đường nữa, giữa Bangkok nhộn nhịp như vậy mà nó ra đường nó đánh lộn nhau giành cái á, làm tắc nghẽn giao thông luôn. Người ta phải nhường đường coi chúng đánh lộn rồi mới đi tiếp được. Có những khi mấy con này còn chui vô cửa hàng á, vô mấy cái tiệm tạp hóa, mấy cửa hàng tiện lợi á, làm đổ đồ, ta quay lại được camera. Nhiều khi đang ngủ nó chui vô nhà làm hú hồn luôn. Mấy người tưởng nó bị bóng đè, ai về tưởng bị trai đè ha, về bị con kỳ đà đè. Thấy ai mà liếm chục lên mặt hả? Ai liếm cái lưỡi, tưởng ai nút lưỡi không, ai về bị kỳ đà bự lắm nha, có con tới 3 mét. Ăn cái gì? Bắt mấy con thú nuôi, bắt mèo,
rồi bắt chim, rồi bắt cá sống ăn. Kìa có con bơi lại kìa. Ê, lại đây cục cưng. Mấy con này không có gây hại gì hết trơn nha. Nè, nó bơi tới nè. Không phải sở thú luôn mà dạng cỡ này á trời. Tự do, tự tại á. Này là công viên Lumpini ở Bangkok. Nhiều khi mấy cái bờ kênh mọi người cũng sẽ thấy rất là nhiều chứ không cần phải vô công viên đâu. Nhìn ớn lạnh á, quá trời dài. Nồi thịt bò hơn nửa thế kỷ. Ui, lạ lùng ở Thái Lan, nồi lẩu hầm liên tục trong vòng nửa thế kỷ. Quá trời ồn rồi. Ở đây ngay mặt cái tiền lớn. Đây là hồi nằm thịt bò đã hơn 50 năm rồi đó bà con. Từ năm 1970 thì quán này đã được mở cửa và đã truyền qua 3 thế hệ. Và nồi hầm lẩu như thế này thì đã rất là lâu đời rồi, hơn 50 năm. Cái gì nước dùng dư thì ban đêm người ta sẽ để vào tủ lạnh, rồi ngày hôm sau thì tiếp tục hầm. Và phải đảo liên tục bởi vì rất là sợ khét. Nên lửa thì cứ đun lên và nồi thì cứ sôi một như vậy. Những cái món hầm của người Hoa thì hầm càng lâu thì nước dùng sẽ càng mặn mà, càng thấm gia vị. Và vậy mà hầm liên tiếp như vậy thì đảm bảo cho thực khách một cái mùi vị rất là đặc trưng, rất là lạ. Tới Bangkok thì mọi người nhớ ghé quán Watana Padis này nha. Giờ nó là hấp dẫn, bước vô thôi đã thấy một cái nồi cực kỳ ấn tượng rồi. Nước dùng thì cực kỳ kẹo luôn. Khi mà trụng mì thì người ta không có dùng nước dùng này liên tiếp 100% mà sẽ pha loãng ra, bởi vì nước dùng này rất là cô đặc. Phải lấy nước dùng cái này không? Có giống như phá lấu rồi mì gì thịt bò hầm. Đứng đây nóng quá. Quán nhà đó là cổ nha. Lúc đầu thì mình tưởng quán này nằm ở khu phố tàu của Bangkok, nhưng mà không phải, nó nằm hơi trệt ở hướng của sân bay. Nếu mà mọi người chịu nóng không nổi thì có thể lên lầu cho nó có máy lạnh. Mèo hả? Quá trời bự rồi trời. Có chưa lòng không ta? Lòng ngon. Bên nữa thì nấm mà tô combo mà. Đó, mình kêu số 1 là thịt dê nè, mà trời ơi cái mùi nặng thấy ghê luôn. Nếu ai mà không ăn được thịt dê thì cái mùi này cực kỳ nặng. Để nói thịt dê cái hả? Bây giờ bạn nào mà không ăn được thịt dê hết thì không nên kêu thịt dê ở đây nha, làm rất là nặng mùi chứ không phải như Việt Nam mình xử lý mùi rất là tốt. Mà món mà được nhiều người gọi nhất ở trong menu này đó là số 3 là gao lao, với số 6 là mì với thịt bò hầm. Thịt bò hầm đây cực kỳ ngon nha, nước sốt rất là đậm đà, thơm, mùi quế, mùi thảo mộc. Có một chút mùi thum này. Cái này giống như là hủ tiếu vậy đó, hủ tiếu bò kho bên mình đó. Nhưng mà thấy bên này người ta không ăn với cái loại rau thơm, cũng không có giá nữa nè. Giá có chút ép cả trời. Này mà bỏ thêm ngò rồi rau thơm rồi vô chắc ngon hết sảy luôn. Thịt bò hầm, thịt lát và bò viên. Nước dùng rất là kiểu như rất là thấm luôn á, đậm đà, được hầm rất là lâu năm. Nồi lẩu trong bảo tàng đem ra luôn. Có mùi khác khác nữa. Có kiểu như cái đáy nồi với bị cháy á, giống như là nước mặt hè vậy đó. Nhìn rất là cổ, rất là lâu năm rồi, từ năm 1970 cho tới bây giờ đã truyền qua 3 đời thế hệ và vẫn còn kinh doanh, làm ăn rất là ăn nên làm ra, nhờ đạt rất là nhiều giải thưởng. Bởi vậy mà đây là một trong những quán ăn nổi tiếng nhất ở Bangkok. Tạm rời thủ đô, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với phía bắc của nước Thái Lan để mà gặp những người phụ nữ kỳ lạ nha. Đây là bộ tộc có chiếc cổ cao nhất thế giới. Độc đáo ở Thái Lan, ngôi làng cổ cao. Đây là những người cổ cao có tên là bộ tộc Karen Kayan. Đây là tộc người Kayan. Thật ra những người này không phải là từ Thái Lan, họ ở Miến Điện, Myanmar. Do là bây giờ tình hình nội chiến ở Myanmar rất là phức tạp nên họ đã di cư sang Chiang Mai, rất là gần thành phố Chiang Mai để mà sinh sống. Đặc biệt là vùng giáp ranh với
Miến Điện và Thái Lan thì họ sinh sống rất là đông. Đa phần người ở đây thì có một cái chiếc cổ rất là dài, cực kỳ ấn tượng. Họ tới đây thì sẽ đan những hàng thủ công mỹ nghệ để dệt vải, đặc biệt là đồ quấn khăn rằn của mình. Người cổ cao bên này đeo giống như là bộ dòng xi men của mình vậy đó, đeo tay, đeo chân rồi đeo cổ luôn. Và với họ thì sao? Quan điểm của họ là cổ càng cao thì càng đẹp. Giống như người Trung Hoa xưa vậy đó, họ bó chân ha, bó càng nhỏ thì càng xinh. Hôm bữa mình đi Miến Điện thì không tìm thấy người Khajan nữa, bởi vì đa phần họ đã di chuyển qua bên Chiang Mai, Thái Lan hết rồi. Một cái quốc gia lân cận láng giềng với đất nước Miến Điện. Bây giờ trên mạng đâu có một cái luồng ý kiến dư luận trái chiều về cái việc mà lấy người Khajan ra để làm một cái khu du lịch như thế này. Thật ra vô đây không phải là miễn phí đâu nghe, không phải là một cái ngôi làng mà người ta sinh sống bình thường, mà họ được cho định cư ở đây để mà giống như Thái Lan kinh doanh du lịch gì đó. Mỗi người phải trả là 500 bạc, 350 ngàn để mà vô tham quan một cái khu tị nạn của người Khajan nhỏ nhỏ xinh xinh như thế này. Nhưng mà ngược lại thì họ sẽ có một cái nơi để mà làm việc, sinh sống định cư. Đúng rồi, người Miến Điện, đa phần là người Miến Điện, Thanaka. Đó thì ngược lại thì họ sẽ được có thể làm việc ở đây định cư, ổn định làm việc và có thể kinh doanh để mà trang trải cuộc sống của mình ở nơi đất khách quê người. How many people living here? Khajan? 100. More than 100. 200. Khoảng 100 tới 200 người cổ cao đang sinh sống ở cái ngôi làng này. Ngôi làng này thì cách trung tâm Chiang Mai là khoảng 15 cây số. Ngôi làng này, ngôi làng nhỏ nhỏ này không chỉ có người Khajan đâu, mà nhiều bộ lạc khác, nhiều dân tộc khác đến từ Miến Điện, họ cũng di cư qua đây để mà sinh sống chung với nhau. Đây là con trai của chị này. Con trai thì không có đeo vòng nha, chỉ có nữ giới thì mới được đeo vòng thôi. Đeo như vậy không biết có bất tiện không ta? Rất là nặng không? Mà mỗi lần ngủ là phải để y thinh vậy luôn á, lên giường ngủ. Từ trẻ cho tới lớn, người lớn ai cũng đeo hết. Cả ngôi làng này, một cái vòng như vậy là tới từ 8 tới 10 kg luôn. Cổ này cổ rất là ấn tượng, một chiếc cổ cực kỳ dài, có thể nói là dài nhất ở trong ngôi làng này luôn. How long have you been wearing? How long? 48. 28 28 tuổi, vậy là chắc đeo mới 28 năm mà. What years people need to wear? What year? When young? Lady 5 tuổi, 5 years old. Thông thường thì bé gái 5 tuổi là phải mang vòng cổ rồi. Very beautiful. And now how old are you? Giờ 60 tuổi. How long have you been living in Thailand? How long? You from Myanmar, right? You moved here. How long? How many years? 5 years. 2 years. Họ mới di cư, đúng là từ thời điểm mà nội chiến ở Miến Điện xảy ra luôn á, là cô đã di chuyển qua Thái Lan này sống được 2 năm rồi. Jesupa. Rồi, thì họ sẽ được chừa một cái con đường lớn để mà kinh doanh buôn bán, làm đồ thủ công mỹ nghệ cho du khách tham quan. Còn bên đây là nơi họ sinh sống đây. Nhà tranh vách lá, khá đơn sơ. Ngôi làng này thì khá nhỏ, chỉ tầm khoảng 100 tới 150 tới 200 người Khajan thôi, cùng sống chung với những dân tộc khác. Một cuộc sống rất là đơn sơ, hẻo lánh ở nơi xứ người. Rồi đi. Đây, Phaoca đứng tại ngã ba Tam Giác Quỷ, Tam Giác Vàng. Đó, bên đây mình có thể thấy là Miến Điện, bên đây là Lào, còn đây là Thái Lan. Nước Lào gì đâu mà đầu tư quá trời lớn rồi kìa. Casino, khách sạn về nhà cửa cao tầng không mà trời. Ở đây Miến Điện là ít nhà nhất nha. Thái Lan còn coi vừa vừa chứ Lào giờ sao mà rực rỡ vậy. Trung Quốc đầu tư khủng khiếp luôn.
Đây chính là Tam Giác mà ngày xưa rất là nổi tiếng về việc trồng thuốc viện. Đây là nơi mà sản xuất thuốc viện, trồng trọt và sản xuất lớn nhất trên thế giới. Nhưng mà bây giờ tới đây thì không còn thuốc viện nữa. Ngày xưa thì Afghanistan là nước sản xuất và trồng trọt thuốc viện lớn nhất thế giới. Còn bây giờ thì vị trí đó đã dành cho Miến Điện rồi. Tới đây thì mọi người cũng phải đi tàu đi qua Lào rồi sau đó đi ngược lại đấu dấu mộc, lấy mộc, bộ sưu tập mộc rất là vui. Còn khu này thì cũng có chùa chiền và rất là nhiều các cửa hàng của người Trung Quốc. Dọc đường này toàn là bản hiệu của tiếng Hoa không à. Sawadee Krap, độc đáo tại Thái Lan, ngôi chùa màu trắng ở giữa xứ sở của chùa vàng. Đến Chiang Rai thì nhất định mọi người phải đến thăm ngôi chùa màu trắng cực kỳ độc đáo này, được xây dựng vào năm 1997, có tên là Wat Rong Khun, tức là ngôi chùa màu trắng. Bây giờ chúng ta hãy cùng đi mua vé vào trong tham quan ngôi chùa độc đáo này ở Chiang Rai nhé. Tuy gọi là Wat Rong Khun, tức là ngôi chùa màu trắng, nhưng mà không phải tất cả đều trắng, chỉ có phần chính điện là được bằng màu trắng thôi. Còn nhà sau lưng mình đó chính là nhà vệ sinh bằng màu vàng. Trời ơi, nhà vệ sinh thôi mà rực rỡ cỡ này rồi. Còn bên này còn thấy mấy con Malay bay vòng vòng nữa nè. Bình thường chúng ta nghe truyền thuyết về Malay ha, ban đêm thì những cái đầu sẽ bước đứt ra rồi bay đi. Còn đây là các siêu nhân, siêu anh hùng của Marvel trở thành Malay của Thái Lan. Quỷ ma gì bay tùm lum trong đây. Treo đầu mấy ông này chi trời. Qua đây bị treo đầu hết trơn. Chùa này giống như chùa Kiển gì đó, phải mua vé vô nha. Bây giờ các loại hình mà chùa kinh doanh như thế này rất là nhiều, mọi người phải mua vé vào 100 bạc. Đây chùa không có sư mà là chùa du lịch, chùa tham quan. Chùa này đoạt giải kiến trúc đó nha mọi người, bà con. Chùa này có hồ, có cá, có những bức tượng rất là kỳ lạ, hình thù rất là kỳ dị ha. Đúng là Bạch Tự Wat Rong Khun. Bình thường mình tới chùa là sẽ có cảm giác rất là bình yên, rất là thánh thiện. Nhưng mà tới chùa này thì cảm giác đầu tiên đó là rất là ghê. Phía trước là rất nhiều cánh tay địa ngục, giống như là mình phải bước qua địa ngục, bước qua cái gì gọi là cánh cửa sinh tử, địa ngục trần gian thì mới đến được cõi Phật. Là chùa rất là long lanh trên kia. Đây là cây chiếc cầu luân hồi. Đây là chiếc cầu luân hồi, bên dưới là rất nhiều các vong hồn vong linh, nhìn cứ như là ma quỷ ha. Gọi là ngạ quỷ á. Long thần hộ pháp chắn giữ yêu ma quỷ quái, không cho tiến vào bên trong chính điện. Một ngôi chùa nhìn từ xa đã thấy trắng toát rồi, còn khảm thêm rất là nhiều kiến như thế này làm long lanh. Khi mà mặt trời chiếu vào thì tỏa sáng, quá trời đẹp rồi, chi tiết gì đâu mà tỉ mỉ ghê. Mấy bức tượng này đẹp nữa nè, mấy bức tượng này quá trời đẹp rồi nè, làm uyển chuyển mềm mại á. Đây có thể nói là công trình nổi tiếng nhất ở Chiang Rai. Công trình này toàn là bằng cái gì? Thạch cao, gốm, kính với sứ không à, sáng chói lòa luôn đó ta. Wow. Trời ơi, long lanh quá, lấp lánh quá ha. Chùa không quá lớn nhưng mà chi tiết nào là đáng chi tiết đó, cực kỳ tỉ mỉ long lanh, cực kỳ uyển chuyển. Bây giờ bên mình có chùa sứ, mà chùa sứ thì dán lên rất là nhiều mảnh nó bị chổi nhau. Còn đây chỉ là chùa gương, chùa kính thôi mà trông ấn tượng đặc biệt. Tới Chiang Rai mà không đi ngôi chùa này đúng là một thiếu sót nha. Ở Chiang Rai này thì ngoài ngôi chùa màu trắng rất là nổi tiếng thì còn có một ngôi chùa màu xanh nữa. Đây là ngôi chùa độc đáo thứ hai ở Chiang Rai nha. Tên của ngôi chùa này là Wat Rong Khun. Ôi, hai ông thành phía trên quá trời bự rồi. Đầu lâu không kìa. Đầu lâu mặt người, đầu lâu mặt quỷ. Chùa này thì không có thu phí tham quan như là chùa Wat Rong Khun. Bây giờ có rất là nhiều chùa chiền nên mỗi ngôi chùa phải
tự tạo cho mình một cái độc đáo, một cái dấu ấn tượng gì đó để mà thu hút khách tham quan tới. Phía trước có một bức tượng của Phật đang đứng rất lớn. Những công trình ngôi chùa như thế này giống như một cái kiến trúc nghệ thuật, không chỉ là một nơi tôn giáo mà còn là một cái công trình nghệ thuật. Tôi thích chùa này hơn chùa cái nãy. Chùa xanh được xây dựng với màu sắc chủ đạo là xanh biếc, tạo nên một không gian thanh tịnh, trang nghiêm và thánh thiện. Màu xanh mang ý nghĩa đức hạnh của Đức Phật. Nếu đến Chiang Rai hãy đắm mình trong không gian thanh tịnh của chùa Wat trong Sutem nhé. Ghé chợ nổi đậm đà nhất xứ Thái. Chào bạn đi kha. Rồi, bây giờ chúng tôi đang có mặt tại bến đò hả? Chợ nổi. Chợ nổi về nói sao? Bây giờ chúng tôi nói bằng tiếng Thái đi. ตลาดดำเนินสะดวกตลาดน้ำดำเนินสะดวก Tức là bây giờ chúng tôi đang có mặt tại chợ nổi Đa Lâm Xe Đuộc. ดำเนินสะดวก Rồi 2 tiếng lần á. Này là tài xế em này lái rất là giỏi. Từ lái xe bây giờ không biết xuống đây có lái tàu được từ không hồi 5 giờ sáng á, từ hồi 5 giờ sáng á, người ta ghi là 2 tiếng mà hả đi sao hay quá. Đi 5 tiếng. Ồ, ra đây cái đông vui rồi đó. Bữa nay là vui nè. Bữa nay cuối tuần nên bây giờ vui. Đâu đông lắm đâu. Đã kẹt xe rồi, đã ở trên bờ là đã kẹt xe rồi, giờ xuống đây còn kẹt xuồng nữa trời. Ở đây có xuồng máy nữa hả? Có chứ. Trên xuồng máy quay. Nó có xuồng máy như này nữa. Có đồ ăn kem dừa. Ở nữa chút xíu nữa hả? Ôi trái cây Thái ngon ghê luôn á, bún lưỡng à. Trái nào trái nấy chất lượng. Quá trời ơi, có xuồng máy nữa. Ủa nghĩ sao vậy? Có một mình ổng có cây quạt là sao mẹ? Muốn mua cái gì thì nói người ta ghé nha. Rồi, không biết có mua bản quyền thương hiệu chưa? Lấy nón lá Việt Nam gắn vô cái thành Thái Lan. Nón lá Việt Nam đâu đây nữa? Nem nướng đi bà con ơi, nem nướng đi. Nem nướng đi quý vị ơi. Tối nay là gì đây? Bắp nướng đi cô bác anh chị ơi, bắp nướng đây. Xoài non, cốc ổi, mía ghim, xoài non đây. Xoài non, chuối nướng, bắp ổi. Cô chú anh chị ơi. Mày vô. Đi xuồng đi nè. Đây thịt nướng, nếp nè. Thịt nướng với nếp, đặc sản. Mặn cầu, dải, bòn bon, mặn cột. Rồi, hấp dải. Rồi, tới đây thoáng rồi nè. Hả? Ông dẫn đi. Đó. Rồi, sao nước dữ vậy? Sao mà nước, ai biết sao mà nước dữ vậy? Thì nói chạy nước thôi. Chạy nước lên láng hả? Cái xứ của nó nước lên láng ai biết. Nhưng mà chị biết là hồi xưa á nha, người Thái Lan á là cái kiểu như là thích mua bán ở trên nước vậy nè. Tại vì sao biết không? Chắc cái đất nước nó ngập nhiều hay sao á. Ông tin có giá trị ghê á. Giá trị quá ha. Ai cũng biết hết trơn. Ông tin vậy mà ta nhìn nước là ta biết nước rồi. Nói gì mà dốt gì ghê. Nem đi, nem chua nướng, nem nướng đi. Nem nấu chua đâu ta? Nem nướng à. Giờ mình tấp vô mình mua cái gì giờ? Bây giờ mình thấy cái gì mình hỏi nó là cái gì mắc nhất thì mình cứ mua thôi. Chứ mình đâu có cái gì ngoài tiền ra. Không, bây giờ vô hỏi cái gì mà Thái Lan không có. Đúng rồi. Chỉ có kêu đều là đi vệ sinh trên đây hơi khó thôi. Đâu có khó đâu. Xuống đây nửa người là đi vệ sinh được rồi, trời ơi. Cá nó rỉa hết trơn rồi. Mà nó còn chui vô trong. Cá nó chui trong rồi, cả làm tổ trong chết. Bây giờ thấy đĩa với lương nằm trong. Bên nội soi á. Bình thường mình ăn kem là thịt với thịt dừa, còn này là thịt heo. Kem thịt heo. Rồi có bỏ vào miệng ăn luôn. Trời ơi. Ngon ghê trời. Ăn đi. Ôi, ổn miếng. Bên mình là có chè thịt gì? Chè thịt heo. Bên này có kem thịt heo. Đợi ngon đâu. Ngọt mặn.
mấy ông anh ấy nhìn dễ thương á, nhỏ nhỏ kìa. Bên nước mình làm bự á, bên đây làm gì? Sai, mấy ông Nhỏ anh nhỏ. ấy. Nó mứt cái gì vậy? Hả? Cái đó sao giống mứt quá vậy? Giống mứt gì đó người Thái Lan ăn á, nhưng mà ngọt hả? Đồ ngọt hả? ngọt mặn á, ngọt mà kiểu ngọt mặn á. Còn cái hủ tiếu không biết có được. Kem nó mây khô. Kem còn bỏ thịt vô nữa mà. Trong bánh nướng nhưng mà bánh này nó khô hơn. Ở đây à? Khâu kẹp bạc mò. Khâu kẹp bạc mò. Khâu kẹp hủ tiếu này, hủ tiếu không? Nó này. Khâu xịp nè. Ủa giờ bán kem giờ bán hủ tiếu rồi dịch lắm chứ. เขาบอกว่าทำไมอาชีพเยอะจังขายทั้งไอติมขายทั้งก๋วยเตี๋ยว Ủa nhạc chưa? Trái tà lem. Bà hơi bị già nên bởi vậy muốn giúp bà bán cho bà có tiền. Cái con này á tiếng Thái người ta kêu là nàng ài, còn cái tiếng Anh đó người ta kêu là sai. Ài có biết là cái gì không? Mất cỏ. Cái con giống con lười á. Con lười á bà. Rồi nó thích làm thôi nè. Rồi giống như con lười vậy mọi người ơi. Ôi nhỏ xíu trời. Đây đi. Dễ thương quá vậy. Tò mò kìa. Con này cưng á không? Con này nuôi chứ cưng quá trời. Dễ thương rồi trời ơi. Nhìn cưng quá kìa. Hiền lành mặt đây coi. Mắt ta đùng kìa. Dễ chịu ghê. Dễ cưng quá à. Trời ơi. Nó mặt không thấy ghét không? Mặt thấy ghét thiệt. Độc đáo ở Thái Lan, cung đường sướng. Khi mà đến Bangkok thì ai cũng sẽ muốn đến khu Sĩ Lôm ở khu chợ đêm Bắc Bông. Ở đây thì có hai khu phố sung sướng. Thứ nhất là toàn là nam đứng đường và thứ hai đó là toàn là nữ đứng đường thôi. Toàn là trai trẻ gái xinh. Đây dọc theo con đường này thì mọi người thấy rất là nhiều những bản hiệu. Ở trong đây có người đẹp chuyển giới nữa nè. Sawadika. Tan. Có lúc nè. Tự nhiên nãy giờ mình đi vòng vòng khu này hoài trời kỳ quá trời. Ở đây có rất là nhiều khu để mà mọi người xem người đẹp chuyển giới. Đây là cái khu gọi là Drag Queen, rất là đẹp. You are so beautiful. What time is your performance? What time is your performance? 9 p.m., 10 p.m. and 11 p.m. 11 p.m. So beautiful. Thank you. Quá trời đẹp rồi. Drag Queen là một cái loại hình rất là phổ biến ở Thái Lan. Hầu như thì cái quán bar nào cũng có biểu diễn và họ sẽ hát ở trên nền của những cái ca khúc nổi tiếng. Quan trọng đó là thần thái, tướng tá và trang phục. Có thể Drag Queen đã chuyển giới hoặc cũng có thể là đàn ông chính hãng cải trang ra đó. Thái Lan là nơi có nhiều show chuyển giới nhất, nơi bạn có thể thấy các chủ công nuột nà biểu diễn trên sân khấu. Đó là tất cả phần 1 của những điều thú vị hay ho ở Thái Lan. Hẹn tiếp phần 2 nha. Cảm ơn cô chú anh chị đã cùng theo dõi phần này. Đi Thái nhớ rủ nha.